Xin chào mọi người, mình sẽ hướng dẫn mọi người, giới thiệu với mọi người về cái chức năng tranh mát nhá. Ví dụ ở đây mình đang có một cái background và một cái text như này, ok. Và bây giờ mình mở cái bức ảnh lên thì nó sẽ hiện lên như này, trông rất là bình thường thôi đúng không các bạn. Nhưng chung là sau khi mình nhấn vào chức năng tranh mát này, mình chọn cái education này, thì cái text này nó sẽ ăn theo cái ảnh này của mình luôn. Thì nó cái chức năng này gọi là chức năng tranh mát nha mọi người. Tức là cái chức năng cái layer được chọn này sẽ lấy theo cái thuộc tính của cái layer theo này như này. Thì đấy là điều thứ nhất mình muốn nói. Điều thứ hai nữa mình muốn nói là bây giờ ấy thì mình đây ví dụ như mình tạo ra một con mới đi, về màu đen đi. Ok, chức năng tiếp theo nữa mình muốn nói là đến cái vấn đề là 3D. Để bật chức năng 3D lên thì các bạn nhấp vào đây cho mình, được chưa? Ở đây ví dụ mình tạo ra 3 soi đi, mình chọn 3 cái màu khác nhau đi. Đây, mình chọn màu đỏ đi. Ok, thì mọi người phải nhớ giúp mình là mọi người phải nhấp vào đây, nhấp vào cái Expand Palette này, nó mới hiện ra được cái chức năng 3D nha mọi người. Nếu không bình thường mọi người ấn đây nó sẽ tắt đi, được chưa? Sau khi đấy mọi người và sau khi bật được chức năng 3D lên thì mọi người vui lòng nhấp vào 3 ký hiệu này cho mình, được chưa? Thì khi đấy chúng ta sẽ kích hoạt được chức năng góc quay 3D của thằng này. Và ở đây ví dụ như ở đây mình cho điểm, mình cho điểm rotation, tức là bây giờ mình phải bật chế độ 4 view lên cho các bạn xem, được chưa? Khi mình quay góc rotation nó lên, mình quay góc y theo trục y, mình ấn 90 độ thì các bạn có thể thấy là khi đấy cái hình màu xanh nó sẽ bẻ một góc, đâm thẳng vào màn hình vuông góc với cái hình với cái mặt phẳng màu xanh và mặt phẳng màu đỏ này, được chưa? Khi đấy thì ta sẽ có được cái góc chữ Y này, tức cái cạnh Y này, tức là cái hình màu xanh lá cây này nó sẽ vuông góc với cái màn hình laptop, màn hình chúng ta nhìn vào màn hình đây. Ở đây tương tự vậy, mình sẽ di chuyển góc này, mình sẽ cho góc này lên 90 độ thì là như thế là mình đã có được hai xoay là vuông góc với màn hình, và có một xoay đỏ duy nhất còn lại mới là đang song song với màn hình. Ở đây mình bật chức năng position lên, được chưa? Mình sẽ di chuyển góc này về con số 0 đó. Khi đấy thì nó sẽ tương đương với cái việc là cái cạnh xoay xanh lá cây này nó sẽ đi ra cái góc mép bên tay trái này, được chưa? Tương tự vậy, mình dùng lệnh mình di chuyển con xoay màu xanh này ra góc đây, vậy thì tương đương với cái trường hợp là cái xoay xanh ra trời này nó sẽ đi sang góc bên phải, được chưa? Ở đây ở đây thì mình bắt đầu về bật chế độ 4 view, một view lên, được chưa? Mình sẽ thu nhỏ lại cho mọi người xem, được chưa? Đó, khi đấy chúng ta sẽ có như thế này đó, các bạn có thể thấy là khi đấy chúng ta sẽ có một cái hình chữ H, được chưa? Hoặc hình chữ Y cũng được đó, đại loại đấy sẽ như thế này đó. Thì cái position hoặc transform ở trên hệ 3D này thì nó cũng được sử dụng rất nhiều trong AIA. Thì ở bài học này mình sẽ chỉ giới thiệu sơ qua cho mọi người về gọi là giới thiệu cho mọi người về cái chức năng của nó thôi. Thì ở các bài học tiếp theo mình sẽ hướng dẫn cách chi tiết hơn một cái ví dụ về cái cách sử dụng hệ 3D này như thế này nhé. Ok, bài học này hôm nay thì chỉ là giới thiệu ở cái hạn mức là về cái chức năng của nó thôi, về cái chức năng 3D của trong AIA. Ok.